trong một hợp đồng xây dựng chẳng hạn, rất là thông thường sẽ là chủ đầu tư thứ nhất nhà thầu là nếu nhà thầu chậm 1 ngày thì phải phạt 1.000 đô hay 100.000 đô gì đó chẳng hạn. Sau đó nếu mà chậm thì cứ thế mà tính, không cần phải kiểm tra năm buổi ra là thiệt hại bao nhiêu, thì điều rất là quan trọng trong thế giới hợp đồng thương mại cũng như là xây dựng nói chung. Thì rất là may mắn có anh Lê Bá Thành Trung sẽ một lần nữa sẽ đến với ta và cái phần trình bày cái nghiên cứu của sư Trung về vấn đề này. Thì mình sẽ nhường lại diễn đàn cho anh Trung và anh Hiếu tiếp tục làm về điều khiển cái buổi chuyện này. Các bạn có câu hỏi gì thì vẫn tiếp tục có thể đặt vào mục chat như thường lệ. Cảm ơn các bạn. Mình xin được dừng lời đây để nhường lại cho Hiếu và Trung. Xin cảm ơn. Em cảm ơn anh Hợp. Chắc là em cũng lời luôn cho anh Trung thôi. Dạ vâng ạ. Ok, cảm ơn anh Hợp, cảm ơn Hiếu và chào tất cả các bạn. Thì rất vui là một lần nữa lại được đến trao đổi với cả các bạn một cái chủ đề rất là thú vị đối với mình. Như anh Hợp nói là kể cả về mặt hành nghề lẫn mặt học thuật thì là chúng ta đều rất là quen thuộc với cả khái niệm bồi thường trong hợp đồng, bồi thường ngoài hợp đồng, và không cần phải là sinh viên luật hay là luật sư thì mới biết thế nào là bồi thường, mà tất cả các bác ở ngoài phố, tất cả các anh các chị đang làm kinh doanh, tất cả các anh các chị đang làm mọi ngành nghề thì đều biết thế nào là bồi thường. Khi mà có vi phạm xảy ra thiệt hại thì là các bên sẽ ngồi lại tính toán cái giá trị và bảo là bây giờ anh vi phạm thì anh bồi thường, không đồng ý thì là ra tòa và tòa sẽ xác minh lại cái tính toán đấy và yêu cầu là bên vi phạm phải bồi thường. Đấy là một cái gì đấy rất là căn bản của luật tư ở bất kỳ một cái quốc gia nào. Cái vấn đề nó phát sinh một chút ở cái chỗ như anh Hợp nói, tức là trong cuộc sống, đặc biệt là trong thương mại, trong xây dựng, cái việc mà xác minh cái thiệt hại thực tế khi mà thiệt hại xảy ra là một điều thông thường là sẽ rất là khó khăn ở hai khía cạnh. Thứ nhất là đối với mình, thứ nhất là nếu mà cái công trình xây dựng mà nó kéo dài trong 4 năm, 5 năm, bây giờ nó chậm 1 ngày, 2 ngày thì thiệt hại như thế nào? Các bên ngồi lại để tính toán cái khoản đấy chắc là cũng phải mất nửa năm để tính được cái khoản đấy. Một cái công trình xây dựng lớn như thế, chủ đầu tư thêm bao nhiêu chi phí, thêm bao nhiêu vay vốn, thêm bao nhiêu phát sinh, thêm bao nhiêu lời lãi, thiệt hại bao nhiêu do không sản xuất được, cái đấy là rất là phức tạp về mặt tính toán. Chưa kể là khác với cả cái khi mà đàm phán thì hai bên cũng rất là có thiện chí, tinh thần hợp tác để mà ký được cái hợp đồng, để mà làm được việc với nhau. Mà khi xảy ra thiệt hại thì rất có thể là cái quan hệ nó không còn được tốt đẹp như thế nữa, và các bên là thiếu cái thiện chí để ngồi vào bàn bạc hợp tác với nhau. Chính vì như thế nên là có một cái thông lệ, có một cái truyền thống pháp lý là các bên trong hợp đồng ấn định trước cái khoản bồi thường. Ví dụ như anh Hợp nói là một cái trường hợp tương đối tiêu biểu là bồi thường do chậm thực hiện hợp đồng. Ví dụ là cái hợp đồng xây dựng này sẽ được hoàn tất trong 36 tháng, 48 tháng, 5 năm, 6 năm, 1 năm, whatever. Nhưng mà các bên là xác định trước với nhau là nếu mà chậm 1 ngày thì trả 0,01%, 0,02% hay của giá trị hợp đồng, và thực chất là nó tương đương với 10.000 đô, 100.000 đô, 1 tỷ, 100 triệu, whatever. Tương tự thì là ở trong cái hợp đồng thương mại, khi mà giao hàng chậm hay là hợp đồng đại lý hay bất kể một cái dạng hợp đồng nào thì cái cách thức mà các bên thỏa thuận trước với nhau, ấn định trước với nhau một cái khoản bồi thường là một cái thực tiễn mà rất là phong phú và phổ biến trong cái hoạt động giao thương thương mại, không chỉ là ở các cái nước mà áp dụng common law, ở các nước civil law cũng vậy, trong hoạt động giao thương quốc tế cũng vậy, mà trong hoạt động giao thương nội địa cũng vậy. Đến bây giờ thì nếu mà các bạn có quan tâm thì các bạn đều biết rằng là nó là một cái hoạt động mà rất là phổ biến, rất là ít ai mà còn nghi ngờ cái tính chất phổ biến và hữu dụng của cái loại hình này. Đặc biệt là như anh Ngọc nói là trong lĩnh vực xây dựng chẳng hạn, thì gần như nó là cái loại hình phổ biến nhất để mà các bên thỏa thuận về cái bồi thường do chậm tiến độ. Thế thì cái câu hỏi mà về mặt pháp lý mà bấy lâu nay vẫn gọi là chưa có một cái câu trả lời rốt ráo là vậy thì cái hiện tượng, cái quan hệ mà các bên trong quan hệ thương mại
ấn định một cái khoản bồi thường định trước đó sẽ được nhìn nhận như thế nào trong con mắt của pháp luật Việt Nam. Liệu tòa án có thừa nhận, có công nhận và thi hành một cái thỏa thuận như vậy? Thì trong một cái khoảng thời gian khá dài, đây là một cái chủ đề mà được giới hành nghề cũng như là giới nghiên cứu bàn bạc khá nhiều và chưa đi đến cái câu trả lời thống nhất. Một số lượng lớn các anh em, các nhà nghiên cứu, các luật sư có cái quan điểm gọi là có cái quan điểm cứng rắn, có quan điểm conservative, có quan điểm gọi là thì là nhìn nhận là cái việc đó là chưa được, pháp luật nó chưa có quy định, chưa có cho phép, nên là việc đó là không được. Có một cái xu hướng nhìn nhận nó cởi mở hơn một chút, nó linh hoạt hơn một chút và nói rằng là cái đó thì cũng là đang tranh luận, đang arguable và nó cũng chưa có rõ ràng. Chính vì thế nên là cứ làm đã, và để vừa làm vừa tính. Một cái xu hướng khác nữa thì là cố gắng thay đổi một số câu chữ, hay điều chỉnh một số những cái từ ngữ ở trong cái thỏa thuận để cố gắng ép nó sang cái dạng chế tài này, ép sang dạng chế tài kia, hoặc là cố gắng để mà cho nó thuần Việt hơn, nó nương theo những cái mà đã có bởi hệ thống pháp luật Việt Nam. Thì đấy là một số những cái xu hướng, nhưng mà có thể nói rằng là đối với cá nhân mình ít nhất là chưa có một cái câu trả lời rốt ráo. Thế thì cái chủ đề của cái cuộc thảo luận hôm nay là dựa trên một cái bản án gần đây của tòa án, thì là mình có một cái ý tưởng, tức là sẽ nhìn nhận lại cái vấn đề này một cái cách gọi là rốt ráo hơn, để mà xem xét rằng là, và cũng là cái nội dung của cái buổi nói chuyện hôm nay, tức là cái quan điểm của tòa án như được thể hiện tại các cái bản án mà chúng ta phân tích là như thế nào. Đấy là điểm thứ nhất và sẽ là cái nội dung của cái buổi nói chuyện hôm nay. Cái buổi nói chuyện thứ hai, tức là ok, cái biết là cái quan điểm của tòa án như vậy, nhưng mà đứng từ cái góc độ học thuật, đứng từ góc độ nghiên cứu, thì cái quan điểm đấy liệu đã thuyết phục hay chưa, hay là có những điểm nào chưa thuyết phục, hay có những điểm nào còn có thể tranh luận, còn có thể đóng góp. Thì đấy là cái nội dung của cái buổi thứ hai, tức là sẽ có cái ý kiến, cái chính kiến của riêng cá nhân mình đánh giá về cái lập luận của tòa án cũng như là cách áp dụng pháp luật của tòa án. Và cái buổi thứ ba thì sẽ dành cho cái việc là vậy thì ok, quan điểm của tòa án như vậy, quan điểm về nghiên cứu của mình độc lập về như vậy, thế thì cái đề xuất như thế nào, cái kiến nghị như thế nào từ cái góc độ của hành nghề thì mong muốn rằng cái chế định về bồi thường thiệt hại định trước nó sẽ như thế nào. Thì đấy là cái cấu trúc của ba cái buổi nói chuyện. Và trước khi đi vào cái phần phân tích cái bản án thì mình có một cái lưu ý với cả các bạn là khi mà chúng ta nói đến cái phân tích bản án thì chúng ta nói đến cái tài liệu mà có thể được công bố rộng rãi, mà chúng ta có thể tra cứu ở trên cái trang mạng về công bố bản án của tòa án cũng như là trang thư viện pháp luật. Thì những cái công bố bản án đấy thông thường là rất là cô đọng, ngắn gọn, và tòa chỉ trích một phần thôi chứ không phải là toàn bộ bản án, lại càng không có các tài liệu chứng cứ hay lập luận đầy đủ của các bên. Chính vì thế nên là cái thông tin nó bị giới hạn, và vì cái tính giới hạn của thông tin nên là cái nhìn nhận, cái nhận định cũng như cái phân tích của các luật sư thì nó cũng sẽ chỉ giới hạn ở trong cái khuôn khổ của cái thông tin mà được cung cấp. Chính vì thế nên là cái bình luận bản án không bao giờ mà có giá trị đối với cả cái vụ việc đấy, mang tính nói rộng ra, không phải nói là cái vụ việc đấy là tòa xử sai xử đúng hay là các bên lẽ ra phải được thế này được thế kia, bởi vì là cái việc đấy thì chỉ có người có cái quyền tiếp cận đầy đủ thông tin cũng như là người mà trực tiếp tham gia tranh tụng, cái người trực tiếp mà đưa ra cái phán quyết đấy thì mới có thể biết được. Thế còn ở đây thì chúng ta làm một cái việc nghiên cứu học tập mang cái tính chất khoa học và chúng ta dựa trên cái nguồn thông tin mà có thể được cung cấp. Ok, thì với cái setting như vậy thì là mình muốn bắt đầu vào cái bản án thứ nhất. Thì là ở trên cái mình muốn chia sẻ cái screen của mình. Ok, thấy rồi anh ạ. Nhưng mà anh mở anh. Ok, cái bản án đây. Đấy, đúng rồi. Ok, mọi thứ ok rồi ạ. Mời anh. Ok rồi. Thế thì hôm nay
hôm nay chúng ta sẽ nhận lại ba cái bản án mà mình được biết và mình có tìm hiểu. Thì như ở trên màn hình thì các anh chị và các bạn có thể thấy rằng là ba cái bản án. Bản án thứ nhất là bản án của Tòa án Nhân dân Tây Ninh 2017 và một cái quyết định giám đốc thẩm của Tòa án Nhân dân tối cao 2016, cũng như là một cái vụ việc mà được kéo dài và cũng thu hút được nhiều cái sự chú ý. Và gần đây là có một cái quyết định giám đốc thẩm cũng của Tòa án Nhân dân tối cao rất là gần đây 2020. Thì mình đi vào cái nội dung của cái bản án đầu tiên là bản án của Tòa án Nhân dân Tây Ninh, bản án số 08 năm 2017. Thì đây là một cái vụ việc, một cái hợp đồng mua bán giữa hai công ty N, công ty T. Thì là nó có rất là nhiều cái tình tiết, rất là nhiều những cái phần tranh luận, tranh tụng của các bên liên quan đến trách nhiệm bồi thường cũng như giá trị bồi thường và lập luận của các bên. Tuy nhiên thì chúng ta chỉ nhìn nhận ở một cái yếu tố mà chúng ta quan tâm ở trong cái trường hợp này, thì đấy rằng là cái khi mà có quan hệ mua bán thì là các bên có thỏa thuận với nhau ở trong cái hợp đồng mua bán là nếu một bên làm sai hợp đồng gây thiệt hại cho bên kia thì phải bồi thường 8% giá trị hợp đồng. Đấy là cái điểm mà chúng ta cần lưu ý. Và ở trong cái thực tế đã xảy ra thì là bên bán hàng đã vi phạm cái nghĩa vụ giao hàng đối với cả bên mua hàng theo hợp đồng đã ký, và bên mua thì phải đi mua hàng thay thế ở một nơi khác với giá cao hơn. Và khi mà xảy ra cái thiệt hại đấy thì bên bán cũng thừa nhận cái vi phạm và chấp nhận là bồi thường theo cái mức là 8% tổng giá trị hợp đồng. Thì đấy là cái thực tế, cái fact mà chúng ta có thể biết được khi mà trên cái bản án được công bố. Thế thì với cái fact như thế này, với cái tài liệu hợp đồng như thế này, thì tòa án đưa ra cái nhận định của mình. Trong cái khi xét xử nghe cái phần tranh tụng của các bên thì tòa án đưa ra cái nhận xét của mình. Và cái nhận xét trước hết và đáng lưu ý ở đây, như các bạn thấy ở trên màn hình, thì tòa án cho rằng là cái thỏa thuận ở trong cái điều 6 về bồi thường thiệt hại đấy không đúng với quy định của pháp luật và không rõ ràng. Đấy là cái nhận xét của tòa án. Và đáng lưu ý hơn nữa thì ở đây là tòa án là nhận định rằng là bản thân hai bên có một cái nhầm lẫn, tức là đây là mức phạt nhưng mà lại ghi là bồi thường, nên là ở đây là có một cái nhầm lẫn. Và tòa án đưa ra thêm một cái nhận định nữa, và dựa vào cái điều 302 của luật thương mại và đưa ra một cái nhận định, tức là nếu mà đã là bồi thường thì phải là bồi thường với giá trị tổn thất trực tiếp và thực tế. Và vì nó là bồi thường dựa trên tổn thất trực tiếp và thực tế nên là chỉ có thể được xác định sau khi có vi phạm hợp đồng, chứ còn chưa có vi phạm, đặc biệt là khi ký kết thì không ai mà có thể nhìn nhận được cái thiệt hại trực tiếp và thực tế. Đã là thiệt hại thì nó phải là thiệt hại đã xảy ra, và như vậy là các bên chỉ có thể thỏa thuận là sau khi mà có vi phạm xảy ra. Đấy là cái nhận định của tòa án tại cái bản án số 08 năm 2017 của Tòa án Nhân dân Tây Ninh. Chúng ta đi sang cái bản án, cái quyết định, cái vụ việc số 2 mà được phân tích trong cái buổi ngày hôm nay. Đấy là cái quyết định giám đốc thẩm số 15 của Tòa án Nhân dân tối cao. Thì trong trường hợp này thì đây là một cái vụ việc tranh chấp giữa hai cái công ty làm về xây dựng. Một công ty là nhà thầu chính và một công ty là nhà thầu phụ. Thì đây là một cái hoạt động rất là phổ biến ở trong cái lĩnh vực xây dựng, và như anh Hợp nói thì là trong lĩnh vực xây dựng thì là cái hoạt động mà bồi thường ấn định trước là một cái rất là phổ biến, nếu mà không muốn nói là phổ biến nhất trong các chế tài mà các bên lựa chọn. Thì ở cái điều 8.7 của cái hợp đồng thầu phụ thì nói rằng là nếu mà không tuân thủ cái thỏa thuận về thời gian hoàn thành thì phải chi trả đối với những thiệt hại do lỗi này gây ra. Thì rất tiếc là đây là cái phần mà được trích dẫn bởi bản án. Chúng tôi cũng không biết được là sẽ bồi thường như thế nào, ấn định trước theo một cái con số hay ấn định là 4%, 5%, 1 tỷ, 2 tỷ, hay là theo một cái công thức tính là mỗi một ngày chậm thì 0,0 mấy % giá trị hợp đồng đấy, và cuối cùng là xác định là chậm bao nhiêu ngày thì nhân lên. Tuy nhiên thì là cái quyết định giám đốc thẩm này cũng cho chúng ta thêm một số những cái thông tin nữa, tức là cái nhà thầu phụ, công ty A ở đây là hoàn thành gói thầu chậm hơn so với hợp đồng,
và công ty B đang yêu cầu công ty A là phải trả 5% giá trị hợp đồng do chậm hoàn thành, thì ở đây có vẻ như là bản thân hai công ty cũng không có cái tranh luận nhiều lắm về cái việc mà áp dụng cái công thức hay áp dụng con số ở trong hợp đồng để đưa ra cái con số là 5%. Chỉ có cái điều rằng là bản thân cái con số 5% đấy nó có cái hiệu lực thi hành đối với pháp luật Việt Nam hay không, chứ còn các bên không có tranh luận nhiều lắm về cái việc là áp dụng hợp đồng để đưa ra cái con số này. Thì là một lần nữa chúng ta nhìn nhận vào cái quyết định giám đốc thẩm và chúng ta có thể nhìn thấy một số những cái nhận định của tòa án về cái yêu cầu đòi cái bồi thường 5% này. Thì cái điểm thứ nhất là tòa án nhận định đây là tiền phạt hợp đồng. Tòa án không đưa ra nhiều những cái lập luận hay phân tích tại sao mà đây lại là phạt các bên ở trong hợp đồng, thì như chúng ta thấy trước đây chỉ nói rằng là nếu mà vi phạm thì phải trả, lỗi này gây ra như sau, chứ mình cũng không bản thân thấy trong cái điều 8.7 cũng không nói đến là tiền phạt, nhưng mà ở phần nhận định thì tòa án nhận định là cái khoản 5% này là tiền phạt hợp đồng. Đấy là cái điểm thứ nhất. Điểm thứ hai thì tòa án ở đây là tòa án tối cao có giám đốc thẩm lại, thế nên thực chất ở đây là nhận xét về cái lập luận của tòa án sơ thẩm và cấp phúc thẩm, chứ không phải là nhận định trực tiếp vào cái vụ việc của các bên. Thì tòa án tối cao đưa ra một cái nhận định là bản thân tòa án sơ thẩm và cấp phúc thẩm chưa xem xét và đánh giá cái khối lượng công việc đã thực hiện, cũng như là cái để có cái cơ sở xác định giá trị hợp đồng bị vi phạm. Do vậy nên là cái bản án mà buộc công ty A phải chịu 5% giá trị hợp đồng là không đúng. Thì đây chúng ta thấy rằng là khi mà xác định cái giá trị hợp đồng bị vi phạm thì có vẻ như là đã hướng tới hoặc là cái thiệt hại thực tế, hoặc là cái cách mà tính toán cái mức phạt khi mà cũng dựa trên cái giá trị hợp đồng bị vi phạm. Thì đấy là cái mà chúng ta có thể cảm nhận được từ hai cái điểm mà nhận định của tòa án tối cao tại cái bản án cái quyết định giám đốc thẩm này. Và bây giờ chúng ta đi đến cái vụ việc cuối cùng trong cái buổi ngày hôm nay, thì đấy là một cái tranh chấp giữa hai công ty làm về cái lĩnh vực là sản xuất và bán cái sản phẩm yến xào, nước yến ở đây. Thì là theo như cái hồ sơ vụ việc, cũng như là theo như những cái bài báo, những cái giới thiệu ở trên mạng, bởi vì là cái hồ sơ vụ việc thì chúng ta chỉ có thể tiếp cận được như tôi đã nói là một phần của cái câu chuyện thôi. Thế còn cái câu chuyện đầy đủ thì rất tiếc là chúng ta không phải là một bên của tranh chấp và chúng ta không được tiếp cận đầy đủ. Bản thân là cái quyết định của tòa án tối cao, cá nhân tôi cũng không có, và tôi chỉ dựa trên những cái phân tích và lập luận và những nguồn thông tin mà có trên một cái bài báo của anh Quang ở trên cái tạp chí Lập Pháp. Thì bây giờ quay trở lại cái nội dung vụ việc, thì là giữa hai công ty có tên là công ty Yến Xào, công ty Yến Việt. Yến Việt là bên giao đại lý và Yến Xào là công ty mà làm đại lý phân phối. Thì hai công ty này có ký với nhau một cái hợp đồng đại lý để mà Yến Việt thì giao hàng và Yến Xào là bán ở cái khu vực phía Bắc. Và hai bên thỏa thuận với nhau là khi đã giao cho cái công ty Yến Xào làm đại lý thì đó là đại lý độc quyền, và cái bản thân công ty Yến Việt không được phép bán hàng trên cái địa bàn mà công ty Yến Xào bán hàng nữa. Cái thỏa thuận này thì theo như tôi hiểu cũng là một cái thỏa thuận rất là bình thường, nếu không muốn nói là phổ biến trong lĩnh vực là đại lý độc quyền, bởi vì để cái bên đại lý độc quyền có thể gọi là đầu tư chi phí, đầu tư tiền của để tiếp thị quảng cáo và phát triển những kênh bán hàng riêng, thì là họ không muốn bị cạnh tranh song song. Và khi bản thân cái công ty mà đã đến giao đại lý thì nếu mà muốn bán hàng thì sẽ phải bán hàng qua cái công ty đại lý, và các cái công ty khác nếu muốn bán hàng thì cũng phải mua từ đơn vị đại lý, chứ không được mua từ bên giao đại lý nữa. Đấy là cái cách mà họ thỏa thuận. Và ở trong cái thỏa thuận thì cũng đưa ra một cái điều khoản về cam kết trong hợp đồng, điều 11, tức là nếu mà bên nào vi phạm thì phải chịu trách nhiệm bồi thường là 10 tỷ đồng. Tức là ở trong trường hợp này là người ta ấn định luôn một cái con số, và không biết là cái công sức tiền của tôi để phát triển cái đại lý, phát triển cái mạng lưới phân phối tiếp thị bao nhiêu, và không biết là nếu mà anh vi phạm tôi phải chấm dứt thì là tôi thiệt hại bao nhiêu, này là ấn định luôn là vi phạm thì là bồi thường 10 tỷ. Và trong quá trình thực hiện thì là đã xảy ra những hiện tượng là công ty Yến Việt là bên giao đại lý
bán hàng trực tiếp trên địa bàn công ty Yến Xào có quyền phân phối độc quyền, và công ty Yến Xào thì khởi kiện để yêu cầu bồi thường. Thì tại cái giai đoạn xét xử sơ thẩm thì là tòa sơ thẩm thì cũng đồng ý với cả cái lập luận của bên công ty đại lý, và cho rằng là công ty Yến Việt ở bên giao đại lý có vi phạm hợp đồng và buộc công ty Yến Việt phải bồi thường cho công ty Yến Xào 4 tỷ. Vậy như đây là cái thiệt hại mà thực tế có thể chứng minh được. Tòa phúc thẩm thì lại dựa trên một cái căn cứ khác, tức là cái hợp đồng này thì không được ghi ngày, chỉ có ghi tháng thôi, và không xác định được ngày ký, nên là tuyên hợp đồng vô hiệu. Thì đây là một cái gọi là nó rất là thú vị về mặt pháp lý, nhưng mà nó không có liên quan lắm đến câu chuyện mà chúng ta đang bàn hôm nay, nên chúng ta sẽ không tập trung lắm vào cái nhận định của tòa phúc thẩm. Chúng ta sẽ tập trung vào một cái diễn biến tiếp theo của cái vụ việc này, tức là cái Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tại Thành phố Hồ Chí Minh thì đã có cái kháng nghị đề nghị giám đốc thẩm vụ án, và dựa trên một cái công văn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao thì chúng ta biết được cái quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khi mà đưa ra cái kháng nghị này. Thì quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tức là cái thỏa thuận của các bên là tự nguyện và cũng không vi phạm điều cấm, và vì vậy nên là cái việc mà buộc yêu cầu 4 tỷ là không đúng, phải yêu cầu là bồi thường 10 tỷ như là các bên đã thỏa thuận. Thì đấy là cái nhận định của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Nhưng vụ việc thì chưa dừng lại ở đó, và mặc dù là tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh thì đã chấp nhận cái kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và hủy bản án sơ thẩm và phúc thẩm. Đấy là cái nhận định của tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà vụ việc thì chưa dừng lại ở đó, và theo như cái thông tin mà được phân tích ở trong một cái bài báo trên tờ Lập Pháp, như tôi có trích dẫn ở cái đường link ở dưới đây, thì ngày 9 tháng 6 năm 2020, tức là cũng khá gần đây thôi, chưa đầy một năm trước, thì là tòa án nhân dân tối cao có một cái kháng nghị giám đốc thẩm. Và theo đó thì là chúng ta được hiểu là cái quan điểm của tòa án, tức là bản thân cái việc bồi thường mà là nó phải được tính toán dựa trên thiệt hại trực tiếp và thực tế theo quy định của luật thương mại, tức là đâu đó nó lại đẩy cái câu chuyện giống với cả cái cách nhận định của Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh mà chúng ta đã phân tích ở bản án đầu tiên. Và chính vì vậy nên là tòa án tối cao là không chấp nhận cái quyết định của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đó là cái phần gọi là giới thiệu về 3 cái bản án và cái vụ việc mà có cái nội dung liên quan đến bồi thường định trước mà tôi đã sưu tập được và có cái tham khảo. Và sau đây thì tôi có một số những cái nhận xét và cái bình luận dựa trên những cái thông tin mà thu thập được đấy. Thì cái nhận xét đầu tiên ở đây là có vẻ như là tòa án sẽ không sẵn sàng để xem xét cái bồi thường định trước mà các bên thỏa thuận như là một cái chế tài khác do các bên thỏa thuận theo quy định tại điều 292.7 của luật thương mại. Tức là luật thương mại thì chúng ta biết rằng là ở điều 292 thì có đưa ra là một số các cái chế tài mà các bên sử dụng trong các hoạt động thương mại, như là bồi thường thiệt hại, như là phạt vi phạm, như là chấm dứt hợp đồng, và để ở cái điểm là 292.7 thì đưa ra là các chế tài khác do các bên thỏa thuận mà không trái với các nguyên tắc cơ bản của pháp luật Việt Nam. Thì đấy rằng là, nhưng mà có vẻ như là tòa án không sẵn sàng và sẽ không xem xét bồi thường thiệt hại, bồi thường định trước như là một cái chế tài khác, mà tòa án sẽ chỉ xem xét cái chế tài này như là một cái chế tài bằng tiền. Và ở đây là chế tài bằng tiền thì theo như là quy định của luật thương mại chỉ có cái chế tài là phạt vi phạm và chế tài bồi thường thiệt hại. Tức là tòa án sẽ chỉ sử dụng hai cái công cụ pháp luật đấy, hai cái chế định đấy để mà soi chiếu vào cái thỏa thuận của các bên. Và khi mà sử dụng cái lăng kính là bồi thường thiệt hại soi chiếu vào cái bồi thường định trước thì quan điểm của tòa án có vẻ như là sẽ không công nhận bồi thường định trước như là đáp ứng các cái yêu cầu, các cái đặc điểm, các cái tính chất của bồi thường thiệt hại theo pháp luật Việt Nam. Bởi vì với những cái lý do
mà chúng ta đã phân tích ở cái bản án số 08 của Tòa án Nhân dân Tây Ninh, hay là cái của Tòa án tối cao trong cái tranh chấp giữa Yến Xào và Yến Việt. Và một cách ngắn gọn thì nó là đã là bồi thường thì phải là thực tế và trực tiếp, và nó phải chỉ được xác định khi mà đã có cái vi phạm xảy ra, cái thiệt hại xảy ra, chứ còn các bên không thể nào mà ngồi định trước tại thời điểm bàn đàm phán và ký kết hợp đồng. Thì đấy là cái nhận định làm căn cứ cho cái quyết định là không công nhận cái bồi thường định trước như một cái thỏa thuận về bồi thường thiệt hại theo pháp luật Việt Nam. Và vì nó không có đáp ứng cái yêu cầu về để được coi như là một cái bồi thường thiệt hại, nên là tòa án sẽ nhìn nhận nó như là một cái thỏa thuận về phạt vi phạm. Nên là thậm chí là kể cả khi mà các bên có gọi tên nó là bồi thường, như là ở trong cái thỏa thuận về mua mũ cao su ở trong cái bản án mà số 08 giữa công ty N và công ty T, các bên có gọi rõ nó ra là bồi thường, thì tòa án cũng nói rằng là không, các anh đã diễn giải cái hợp đồng này một cách nhầm lẫn, và lẽ ra là cái chế tài này nó phải được quy định dưới cái tên là phạt vi phạm. Cũng như là ở trong cái vụ việc số 2 chúng ta phân tích về cái bản án giữa hai công ty xây dựng, thì tòa án coi đó là một cái thỏa thuận về phạt vi phạm. Và cái hệ quả tất yếu của cái việc là tòa án coi nó là phạt vi phạm thì tòa án sẽ áp những cái quy định của pháp luật Việt Nam liên quan đến phạt vi phạm vào để xem xét cái tính hợp pháp hay là không hợp pháp, chấp thuận hay không chấp thuận cái thỏa thuận của các bên. Và cụ thể ở đây là chúng ta đều biết là ở trong luật thương mại thì có một cái quy định là mức phạt thì không được vượt quá 8% phần giá trị của hợp đồng bị vi phạm. Và đây là một cái quy định mà tòa án nhìn nhận là bắt buộc thực hiện. Cho nên là nếu mà cái giá trị phạt vi phạm 9%, 10% thì tòa án sẽ không công nhận, sẽ tuyên là vô hiệu. Cũng như là nếu mà nói rằng là phạt 8% nhưng mà lại dựa trên là giá trị hợp đồng chứ không phải, thì nếu mà không chứng minh được là giá trị hợp đồng cũng trùng với là phần nghĩa vụ bị vi phạm thì khả năng là tòa án sẽ không công nhận cái thỏa thuận đó. Thì đấy là những cái mà đánh giá, nhìn nhận, rút ra từ cái bản án. Thì đến thời điểm này cái cảm nhận của cá nhân tôi về ba cái bản án là gì sau khi mà nhìn nhận cái đánh giá đấy, thì là cái cảm nhận trước hết là về điểm tích cực. Thì là ở đây là có thể nói là với cá nhân tôi đây là lần đầu tiên mà tôi có được một cái bức tranh đầy đủ và hoàn chỉnh về cái quan điểm, về cái đường hướng xét xử của tòa án đối với cả bồi thường định trước. Tất nhiên là một lần nữa vẫn phải nói rằng là cái quan điểm đấy nó có thể là chưa đầy đủ và thiếu sót, bởi vì quan điểm của tôi là chỉ dựa trên 3 bản án mà tôi được biết. Có thể có những cái bản án khác, có những câu chuyện khác, hoặc là bản thân trong 3 bản án vụ việc này có những cái tình tiết khác mà chúng ta không được tiếp cận. Nhưng mà với cái thông tin mà dựa trên 3 bản đánh giá thì với cá nhân tôi đã có thể có được một cái bức tranh và lần đầu tiên là đầy đủ và hoàn chỉnh về quan điểm của tòa án. Tức là nói một cách ngắn gọn, tức là bồi thường định trước thì sẽ không được coi như là một cái chế tài mà các bên tự thỏa thuận sáng tạo ra theo điều 292.7. Nó cũng không được coi như là bồi thường thiệt hại, mà nó khả năng là nó sẽ được coi như là phạt vi phạm. Và chính vì phạt vi phạm nên là nó phải tuân thủ cái quy định về 8% nghĩa vụ hợp đồng phạt vi phạm. Thì trong một chừng mực nào đấy có thể nói rằng là đây là một cái bước tiến bộ, bởi vì là nó đã đưa ra một cái bức tranh rõ ràng và đầy đủ. Và nếu mà bây giờ các bên đến gặp luật sư và hỏi rằng là em muốn quy định về bồi thường định trước theo trong hợp đồng, thì bảo ok, đây nhá, tôi sẽ nói cho anh là bây giờ khả năng cao là quan điểm tòa án như thế này, và nếu mà như thế thì sẽ dự thảo theo cái tinh thần như thế. Và đấy là cái kết quả khả năng cao là sẽ xảy ra nếu mà các bên xảy ra tranh chấp và ra tòa án Việt Nam. Thì đấy là cái điểm tốt và tích cực, đưa mọi thứ trở nên là rõ ràng hơn, có thể đoán định hơn với cái vấn đề mà được thực hiện, được áp dụng rất là phổ biến ở trong cái lĩnh vực kinh doanh thương mại, đầu tư và đặc biệt là xây dựng. Tuy nhiên là nó cũng làm chúng ta băn khoăn rất là nhiều, bởi vì là nếu mà chúng ta mà tìm hiểu ở trong hoạt động thực tiễn thương mại
nhất là nếu mà bạn nào mà có quan tâm để tìm hiểu về cái nguồn gốc xuất xứ cũng như lịch sử hình thành một cái chế định bồi thường có định trước này ở các cái quốc gia theo common law và kể cả quốc gia theo civil law nhưng mà đã có một cái lịch sử phát triển lâu dài, thì nó là một cái chế định đặc thù và nó cũng có tính chất riêng biệt của nó. Nếu bây giờ mà chúng ta ép nó vào phạt vi phạm thì nó không còn là nó nữa. Nó đặc biệt ở chỗ, nó hay ở chỗ, nó hữu dụng ở chỗ là nó có những cái đặc điểm riêng của nó. Thế còn nếu bây giờ mà chúng ta ép vào cái khoản phạt thì nó lại là cái chế định phạt và nó không còn là hay đặc biệt nữa. Tất cả những cái giá trị về cái việc là các bên không phải chứng minh về thiệt hại thực tế, các bên không phải ngồi lại với nhau để cãi cọ với nhau, không phải, thì nó không còn nữa. Thì đấy là cái băn khoăn trăn trở từ cái góc độ hành nghề. Còn cái băn khoăn trăn trở tiếp theo là từ góc độ nghiên cứu, thì liệu cái nhận định của tòa án, cái quyết định của tòa án đã thực sự là thuyết phục, đã thực sự là hợp lý với những quy định hiện tại của pháp luật Việt Nam hay chưa? Thì đấy sẽ là cái chủ đề của một cái buổi nghiên cứu tiếp theo, buổi thứ hai. Và như là đã giới thiệu các bạn trong phần đầu chương trình thì là phụ thuộc vào cái sắp xếp của anh Hợp và Hiếu, thì chúng ta sẽ trao đổi về cái phân tích đấy tại buổi thứ hai. Thì mình xin được là kết thúc cái phần gọi là giới thiệu và phân tích 3 cái bản án liên quan đến bồi thường định trước tại đây. Và bây giờ thì mình muốn trả lại diễn đàn cho Hiếu và tất cả các bạn để chúng ta sẽ cùng nhau là trao đổi, bình luận, phân tích, và có bất kỳ câu hỏi nào thì mình sẵn sàng là trao đổi. Cảm ơn các bạn, cảm ơn Hiếu. Em cảm ơn anh Trung, một bài trình bày mà em thấy là rất là hay và rất là thú vị và bất ngờ ở một cái điểm rằng là đúng như anh nói, rằng là theo em hiểu là cái quan điểm của tòa án bây giờ là sẽ rằng là tất cả những cái điều khoản liên quan đến bồi thường định trước LD là bây giờ sẽ không được enforce theo luật Việt Nam giống như các bên thỏa thuận, mà tòa sẽ có vẻ như là tòa sẽ đưa nó về cái điều khoản về phạt bồi thường. Thì có một câu hỏi rất là technical của một bạn đã ở trên chat box, thì không biết anh có nhìn thấy không, nếu không thì em cũng có thể đọc lại cho em một cái câu hỏi đấy, rất technical, ba câu hỏi. Em có thể đọc luôn cho anh, nhanh. Câu hỏi là bạn đưa ra một cái tình huống giả định là công ty A, công ty cổ phần và pháp nhân B, đơn vị sự nghiệp công lập, trường học, bệnh viện ký kết hợp đồng cung cấp nước trong vòng 10 năm. Trong hợp đồng có điều khoản là hai bên cam kết sẽ không đơn phương chấm dứt hợp đồng ngoại trừ hoàn cảnh thay đổi cơ bản. Nếu một bên đơn phương chấm dứt hợp đồng, hành vi vi phạm thì sẽ phải trả cho bên kia 800 triệu. Liệu điều khoản này có hiệu lực hay không? Anh có comment gì về cái tình huống giả định mà bạn đưa ra? Tình huống rất là tính lý thuyết và giả định thôi, nhưng mà điều khoản được structure theo cái dạng bồi thường định trước như anh vừa nói. Thì anh Trung ơi, anh có thể bật cái mic tại hiện tại em lại đang không nghe thì anh. Ok, xin lỗi, mình sẽ nói lại, tức là với cái thông tin giả định mà Hiếu vừa mới đọc thì theo mình hiểu ở đây là cũng nói rằng là nếu mà vi phạm thì là bồi thường 800 triệu, đúng không? Thế thì là theo mình là áp dụng cái tình huống mà đã được xác định ở trong cái vụ Yến Xào Yến Việt, thì ở đây cũng là ấn định trước một cái khoản bồi thường hay là phạt, hay là cứ tạm gọi là khoản thanh toán đi, đúng không? Mình không để cái ngôn từ nó chi phối nữa. Hai bên sẽ phải có nghĩa vụ là trả cho nhau một khoản 800 triệu. Thì cũng giống cái trường hợp ở trong cái vụ việc giữa Yến Xào Yến Phạt, hai bên khi mà vi phạm cái thỏa thuận về đại lý thì sẽ phải trả cho nhau 10 tỷ. Thì mình nghĩ rằng là khả năng cao là quan điểm của tòa án cũng sẽ tương tự với cả cái vụ Yến Xào Yến Việt, tức là ở đây là nó sẽ không phải là bồi thường, bởi vì là nó không gắn với cả cái thiệt hại, càng không gắn với thiệt hại thực tế. Thì là ở đây là tòa án sẽ khả năng là sẽ coi nó là một cái thỏa thuận về phạt vi phạm, và phạt vi phạm thì quay trở lại vẫn phải có cái điều kiện là không vượt quá 8% phần nghĩa vụ bị vi phạm. Và như vậy tức là cái bên nào mà yêu cầu phạt thì vẫn phải có nghĩa vụ chứng minh là có vi phạm, và phần vi phạm của phần mà bị vi phạm đấy có giá trị bao nhiêu thì là phải không vượt quá 8%. Còn nếu mà vượt quá 8% thì khả năng là tòa lại tuyên là cái phần vượt quá đấy bị vô hiệu.
Thì đấy là cái nhận định mang tính chủ quan của mình. Cảm ơn anh. Và bạn sau câu hỏi đấy thì bạn cũng có đưa ra một vế nhỏ hơn ở câu hỏi đấy là nếu mà trong trường hợp hai bên có thỏa thuận mà đưa ra trọng tài VIC thì A có thể biện B, nghĩa là claimant có thể kiện respondent về việc là đòi 1 tỷ khi B đơn phương chấm dứt hợp đồng hay không. Thì thú thực là mình cũng không hiểu tại sao lại là 800 triệu và 1 tỷ ở đây khác nhau là gì, nhưng mà câu hỏi của bạn là nếu mà bạn đưa ra giải quyết tranh chấp tại VIC thì em có thể hiểu câu hỏi rằng là có thể có sự khác nhau gì hay không, có thể là bạn hỏi như vậy thì anh có thể bình luận thêm một chút về cái điểm này được không ạ? Anh Trung ơi, anh lại mute, anh phải unmute. Xin lỗi mình, thế thì mình lại nói lại. Từ mình thì mình đoán cái câu hỏi của bạn ở đây rằng là mặc dù là hai bên đã có một cái thỏa thuận như vậy, đúng không, nhưng bây giờ claimant có thể disregard, bỏ qua cái thỏa thuận đấy mà quay ra là đòi bồi thường về thiệt hại thực tế, đúng không? Và chứng minh là tôi thực tế là tôi thiệt hại 1 tỷ cơ, nên là bây giờ tôi cứ đi đòi 1 tỷ. Có vẻ như là bạn đang hỏi như vậy, đúng không? Bạn có clarify lại ở dưới này là câu hỏi của em là có thể kiện ra VIC hay không và quan điểm của trọng tài là thế nào? Em hiểu rằng là quan điểm trọng tài và quan điểm của tòa án có thể khác nhau gì không? Chắc là bạn hỏi về cái điểm đấy. Thì điểm thứ nhất, tức là kiện ra VIC hay không ấy, thì nó phụ thuộc vào điều khoản giải quyết tranh chấp của bạn ở trong hợp đồng, đúng không? Tất cả chúng ta đều biết là kiện ra tòa án hay là kiện ra trọng tài thì nó phụ thuộc vào điều khoản giải quyết tranh chấp, nên là cái đấy thì phải mở hợp đồng và mở điều khoản giải quyết tranh chấp ra để xem là cơ quan tài phán mà hai bên thỏa thuận là ở đâu, có phải VIC hay không, và thỏa thuận đấy, cái thỏa thuận trọng tài đấy có phải là một thỏa thuận trọng tài hợp pháp, có hiệu lực hay không, thì đấy là cái phần mà bạn phải nghiên cứu. Nhưng mà giả dụ là nó hợp pháp và đưa ra VIC thì là ý bạn hỏi là quan điểm của trọng tài trong cái vụ việc đấy như thế nào, thì đấy là mình nghĩ là một câu trả lời nó hơi bị khó. Bây giờ hỏi mình là quan điểm của trọng tài như thế nào, thì liệu là trọng tài có bị ảnh hưởng và ảnh hưởng tới mức nào cái đường lối xét xử của tòa án tối cao trong các cái vụ việc về bồi thường định trước, hay là trọng tài vẫn có thể đưa ra cái lập luận riêng của mình, đưa ra những nhận định đánh giá riêng của mình về pháp luật cũng như là việc áp dụng pháp luật, và trọng tài vẫn đưa ra một cái phán quyết độc lập của mình. Đấy thì là mình có thể nói rằng là về mặt nguyên tắc trọng tài vẫn được đưa ra cái quan điểm riêng của mình về việc áp dụng pháp luật. Thế còn cái phán quyết trọng tài đấy có bị challenge bởi các bên tại tòa án và có được bị bác bởi tòa án hay không thì đây lại là một câu chuyện khác nữa. Nhưng mà cái quan điểm của mình và theo như mình hiểu là trọng tài vẫn có cái quyền là đưa ra cái quan điểm riêng biệt của mình, bởi vì là các cái bản án của tòa án thì nó vẫn không phải là cái nguồn của pháp luật mà buộc trọng tài là phải áp dụng. Thì đấy là cái câu trả lời của mình cho cái câu hỏi của bạn. Thì không biết là đã giải đáp được cái thắc mắc của bạn chưa? Không thấy bạn có comment gì thêm. Em có một số câu hỏi khác thì chắc để thời gian thì em sẽ có một câu hỏi rất thú vị. Bạn có nói rằng là em đọc một blog và thấy có một quan điểm cho rằng pháp luật Việt Nam cho phép các bên thỏa thuận về bồi thường thiệt hại ấn định trước vì ngoài các lý do khác, trong các tranh chấp dân sự, trong quá trình chuẩn bị xét xử sơ thẩm, tòa án phải tổ chức phiên họp hòa giải giữa các bên tranh chấp và phải công nhận thỏa thuận của các bên nếu có. Như vậy, nếu trong phiên họp hòa giải các bên thỏa thuận được mức thiệt hại cụ thể mà một bên phải bồi thường thì tòa án phải chấp nhận thỏa thuận đó. Thỏa thuận về thiệt hại trong trường hợp này về bản chất là một thỏa thuận về bồi thường thiệt hại ấn định trước. Thì bạn hỏi là anh có bình luận gì về cái quan điểm này hay không? Anh sẽ trả lời là như sau, là cái tình huống mà em đưa ra thì hoàn toàn đúng không? Nếu mà các bên thỏa thuận được thì quý quá, tòa sẽ công nhận ngay. Chỉ có điều rằng là cho cái phân loại của mình đang trao đổi ở đây thì cái thỏa thuận của em là bồi thường định sau chứ không phải là định trước. Định trước ở đây là về mặt tham minh, tức là trước khi mà xảy ra tranh chấp ấy, là nó bị bởi vì nó tồn tại luôn ở trong hợp đồng như là một cái con số, như là một cái tỷ lệ ở trong hợp đồng khi mà các bên chưa có xảy ra cái tranh chấp, chưa có xảy ra thiệt hại, chưa có xảy ra vi phạm. Còn như cái trường hợp của em, tức là đã xảy ra rồi, nên là
nếu mà về mặt tham minh thì mình sẽ gọi là bồi thường định sau. Và trong cái trường hợp đấy thì anh hoàn toàn đồng ý với cả em là tòa cũng không có cái lý do gì để phản đối cả. Kể cả là em bảo rằng là ok, anh vi phạm nhưng mà anh em mình còn làm ăn với nhau dài dài nên là anh cũng chả phải bồi thường gì đâu, chuyện này chuyện nhỏ nên là chả quan trọng gì đâu. Thì anh nghĩ là cũng chả ai phản đối cả, chả ai bắt là không, ông kia đã vi phạm nên là phải bồi thường, phải bồi thường bao nhiêu, tỷ lệ bao nhiêu, bồi thường toàn bộ. Anh nghĩ là không ai can thiệp vào cái thỏa thuận của các bên cả, cũng không nảy ra đưa ra một cái câu hỏi pháp lý nào cho cái tình huống mà em đặt ra cả. Cảm ơn anh. Có một câu hỏi nó cũng tương tự liên quan của bạn đưa qua liên quan đến một cái điều khoản, một cái quyết định của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về công nhận hiệu lực của một phán quyết trọng tài. Anh nghĩ là cái fact khá tương tự như cái anh vừa giải thích. Trong đó bạn nói rằng là về việc diễn ra giữa một công ty quản lý của Lazada và người lao động cũ khi có hành vi vi phạm hợp đồng NDA. Quyết định này công nhận hiệu lực phán quyết của VIEC về hai việc: hiệu lực của thỏa thuận NDA và công nhận yêu cầu bồi thường 3 tháng theo hợp đồng. Và bạn chỉ đặt ra vấn đề liên quan đến cái vấn đề số 2 là công nhận bồi thường 3 tháng theo hợp đồng. Do không có hợp đồng nên không biết rằng các bên có ấn định trước bồi thường trước hay không. Nhưng rõ ràng mức bồi thường này có tính chất ước tính mà khó có thể coi là thiệt hại trực tiếp và thiệt hại thực. Anh có thể cho chúng em xin bình luận về kênh này được không? Em xin cảm ơn anh. Hơi về fact nhưng mà mình nghĩ là cái thông tin nó đưa ra nó không có được đầy đủ và nó thú thực là nó hơi mơ hồ đối với mình, nên là mình cũng cảm thấy là không sẵn sàng lắm để bình luận một cái vụ việc có thực và các bên đã qua nhiều cấp xét xử như vậy đưa ra một cái bình luận. Mình sợ là nó hơi chủ quan và phiến diện. Thế nên là nếu mà có thể thì là bạn cứ liên lạc và bạn cứ cung cấp cái tài liệu cho mình, thì có thể là mình sẽ trao đổi trực tiếp với bạn hoặc là trao đổi trong cái buổi thảo luận sau của chúng ta cũng được. Cảm ơn anh. Câu hỏi rất thú vị về điều khoản phạt là nếu trong hợp đồng thương mại các bên thỏa thuận bồi thường định trước là 14%, thỏa thuận bồi thường định trước là 14%, thì tòa án có khả năng đưa về mức phạt 8% hay không, hay tuyên bố vô hiệu hoàn toàn đối với cả điều khoản bồi thường định trước này? Mình nghĩ đây cũng là một cái chủ đề khá là thú vị và thực tiễn chứ không phải là không. Thế còn nếu mà chia sẻ với cả bạn cái gọi là cái hiểu biết thực tế và cái hiểu biết thực tế của mình tại thời điểm này, thì mình được hiểu là cái đường hướng xét xử sẽ là đưa về mức 8%, tức là sẽ cho phép cái phần mà vẫn nằm trong cái ngưỡng mà pháp luật cho phép để mà nó tiếp tục tồn tại, chứ không bác đi toàn bộ cái đấy. Nhưng tất nhiên ở đây phải nói là 8% là phần thiệt hại thực tế nhé, không phải 8% giá trị hợp đồng. Thế còn cái phần mà vượt qua 8% thì tòa án sẽ không công nhận. Vâng, cái đường hướng rất hay của phía tòa. Câu hỏi cũng rất là hay liên quan đến điều khoản giới hạn trách nhiệm bồi thường trong hợp đồng, exclusion of liability, trong chủ đề rất hay. Bạn hỏi là em muốn hỏi đối với điều khoản giới hạn trách nhiệm bồi thường trong hợp đồng, chẳng hạn giá trị bồi thường tối đa là tổng tiền phí dịch vụ được trả trong thời hạn hợp đồng, trong trường hợp xảy ra tranh chấp liệu có hiệu lực pháp lý hay không? Chủ đề mà mọi người cũng đã nói chuyện rất nhiều. Anh có bình luận về việc này không ạ? Cái gọi là giới hạn trách nhiệm thì thú thực là nếu mà về mặt phân tích thì nó cũng có những cái thú vị của nó, nhưng mà nó lại không phải là bồi thường định trước. Nó đâu đó nó lại ngược với cả cái bồi thường định trước một chút. Thế nên là mình nghĩ là nó sẽ là chủ đề của một cái câu chuyện trao đổi khác, bởi vì là mình đang có kế hoạch và mình sẽ triển khai, cũng có thể là ở cái diễn đàn này, một cái series các cái phần phân tích về những cái khái niệm như vậy, tức là đâu đó nó có nguồn gốc từ common law, từ hoạt động thương mại quốc tế và cách nhìn nhận của nó trong cái pháp luật Việt Nam như thế nào. Thì mình nghĩ là đây, như Hiếu nói, là cũng là một cái chủ đề hay và rất có giá trị thực tiễn, mà mình nghĩ là mình sẽ trao đổi cụ thể hơn. Chứ còn bây giờ nói cái quan điểm, cái kết luận thì thứ nhất là nó không đầy đủ, và thứ hai là nó cũng hơi phít. Thì cứ để mình sẽ có một cái buổi, một cái có thể nói là một cái series riêng về cái chủ đề này. Cảm ơn anh. Có một câu hỏi từ các anh chị ở CNC Council. Vẫn với giả định như các anh chị có nêu ở trên, nhưng giờ mình có thêm quy định sau để làm rõ ý định của các bên. Liệu quy định như vậy có giúp ích hơn? Đây là bồi thường thiệt hại do các bên thỏa thuận, được lập khi đã tham chiếu đến quy định tại điều 13 và điều 360 Bộ luật dân sự 2015 để hạn chế nghĩa vụ của một bên phải chứng minh
mất thời gian tốn kém. Và vì đây là một thỏa thuận làm nền tảng để các bên ký hợp đồng. Thì anh có bình luận gì nếu mà các bên luật sư khi soạn thảo hợp đồng họ đưa cái điều khoản này vào, tham chiếu đến điều 13 và điều 360 về thỏa thuận bồi thường thiệt hại, nhớ điều. Mình nghĩ là đây là một cái cách tiếp cận rất là hay và rất là chính xác của các anh chị luật sư bên CNC, và nó sẽ giúp cho cái việc là tranh luận ở tòa và nhận định ở tòa, tức là mình gạt bỏ được cái câu chuyện là có nhầm lẫn, đúng không? Khi mà tòa bảo là nhầm lẫn thì bảo không ạ, cái này là khi mà em soạn hợp đồng là em đã thuê các anh chị bên CNC rồi, toàn là các anh chị giỏi giang và rất là hiểu rõ cái chế định này soạn thảo nên không có câu chuyện nhầm lẫn ở đây. Tuy nhiên thì mình nghĩ rằng là đấy là cái giá trị duy nhất của cái việc là các bên làm rõ ra, chứ còn nếu mà nói về cái vấn đề là công nhận hay không công nhận, vô hiệu hay không vô hiệu, thì theo mình đấy là cái phản ứng của pháp luật đối với cả cái thỏa thuận, nên là cái intention của các bên thì nó sẽ không vượt qua được những cái quy định mang tính chất là bắt buộc của pháp luật. Và nếu mà cái thỏa thuận đấy nó rơi vào một cái trường hợp mà pháp luật không cho phép thì nó vẫn cứ là vô hiệu, chứ còn cái intention thì nó không vượt qua được cái quy định của pháp luật. Nếu mà đã là trường hợp vô hiệu thì nó vẫn là vô hiệu. Trong cái trường hợp này thì mình bình luận cụ thể thêm một chút, tức là các bên là dựa vào cái điều 13 và cái điều 360 của Bộ luật dân sự để mà nói rằng là cái điều đấy là bồi thường toàn bộ, trừ trường hợp pháp luật có quy định khác hoặc các bên có thỏa thuận khác, thì là mình chưa bàn đến cái ý nghĩa thực sự của cái điều khoản đấy. Bản thân cái ngôn ngữ trong cái điều 13 và điều 360 đấy cũng có thể hiểu theo các cái nghĩa khác nhau, đúng không? Thỏa thuận lúc trước, thỏa thuận lúc sau, hay là thỏa thuận về cái giá trị bồi thường dựa trên thiệt hại thực tế, hay là ấn định trước một con số lửng lơ mà không liên quan gì đến thiệt hại cả, đúng không? Tức là các anh chị có thể hiểu theo rất là nhiều cách. Ví dụ người ta bảo là ok, tôi cho các anh thỏa thuận, nhưng mà chỉ được thỏa thuận rằng là khi mà xảy ra thiệt hại thì là bồi thường 50% giá trị thiệt hại, 70% giá trị thiệt hại, tức là nó vẫn phải có thiệt hại và vẫn phải chứng minh giá trị thiệt hại, và các anh chị chỉ được phép thỏa thuận như thế thôi, chứ còn không được thỏa thuận theo kiểu là cứ vi phạm là bồi thường 10 tỷ bất kể là có thiệt hại hay không thiệt hại. Tôi chỉ biết là anh này thì anh không đến, tức là anh mang 10 tỷ ra đây, thì là mình cũng sẽ không bàn sâu và đưa ra một cái quan điểm cụ thể về cái cách hiểu của cái điều 13 như điều 360. Chỉ có cái điều rằng là trong những cái vụ tranh chấp mà mình vừa bàn, cũng như khả năng cao là các vụ tranh chấp mà anh em ta sẽ phải đối mặt giải quyết, thì nó sẽ là những vụ việc mang tính chất thương mại. Bởi vì là nếu mà dân sự với nhau thì sẽ ít được anh em ta quan tâm, cũng như là cái đặc tính về kỹ thuật nó không đến nỗi phức tạp, ít nhất là từ cái đánh giá rất là chủ quan của mình. Tất nhiên là mình biết là dân sự thì vẫn có những vụ việc vô cùng lớn, giá trị vô cùng lớn, nhưng mà có vẻ như là vẫn được ít cái sự quan tâm hơn. Thì cái đối tượng mà mình đang tập trung nghiên cứu ở đây là các cái giao dịch thương mại, và cái nguồn áp dụng trước hết thì nó sẽ là luật thương mại. Nếu mà không nói đến là một cái luật chuyên ngành, luật xây dựng, luật chứng khoán, luật bảo hiểm gì đấy, xong sẽ đến luật thương mại, rồi mới đến luật dân sự. Chính vì thế nên là nếu mà nó bị mắc ở cái quy định về bồi thường, quy định về vi phạm trong luật thương mại, thì là nó vẫn chưa đến được cái sự cho phép của Bộ luật dân sự. Nếu mà coi là Bộ luật dân sự là một cái sự cho phép thì đấy, quay trở lại, tức là cái việc mà các bên mà refer đến Bộ luật dân sự và nói rằng là tôi dựa vào đấy để thỏa thuận, thì có khả năng là vẫn không được công nhận, bởi vì tòa nói rằng là không, các ông mà mắc là trước hết là mắc ở Bộ luật thương mại mất rồi. Thì đấy là cái câu trả lời của mình cho các anh chị em ở CNC. Vâng, rất hay. Có một bạn đưa câu hỏi là liên quan một chút đến common law, rất giống cái câu hỏi wording của House of Lords. Anh có thể đề cập lợi ích của LD sẽ khiến các bên tiết kiệm được thời gian chứng minh thiệt hại thực tế. Tuy nhiên, xuất phát của điều khoản LD là từ common law. Theo đó, yêu cầu với điều khoản này là: một, thiệt hại khó có thể định trước; hai, khoản bồi thường phải hợp lý, genuine estimation of loss, và không được sử dụng làm hình phạt. Nếu yêu cầu như vậy thì tòa sẽ phải xác định lại thiệt hại được ấn định với thiệt hại thực tế có tương ứng hay không. Vì vậy, điều khoản này sao có thể khiến các bên loại bỏ nghĩa vụ chứng minh thiệt hại thực tế ạ? Có lẽ đây là bạn đánh dấu câu hỏi ở đây, nhưng mà
Thủ tục về mặt cá nhân em chưa hiểu câu hỏi lắm, em sẽ đọc lại. Nếu yêu cầu như vậy thì tòa án vẫn sẽ xác minh lại là thiệt hại được ấn định với thiệt hại thực tế có tương đương hay không, mặc dù ở trong common law đấy ạ. Vâng. Vì vậy điều khoản này sao có thể khiến các bên loại bỏ nghĩa vụ chứng minh thiệt hại thực tế ạ? Có nghĩa em hiểu rằng ý của bạn hỏi ở đây rằng là làm thế nào để có thể chứng minh rằng bồi thường này là bồi thường hợp lý, là một cái genuine estimation of loss của các bên tại cái thời điểm ký hợp đồng, thì cái nghĩa vụ của các bên sẽ như nào, chứng minh như nào, thì anh có thể bình luận một chút về cái này không? Nếu mà mình hiểu đúng cái câu hỏi cũng như cái phân tích của bạn thì là cái trả lời của mình sẽ là thực ra là LD là nó đã tách rời khỏi cái thiệt hại thực tế rồi. Thế còn cái đánh giá là LD nó có enforceable hay không, như bạn nói là sẽ so nó với cả cái genuine pre-estimate về cái thiệt hại mà sẽ xảy ra, tức là tòa chỉ quay lại cái thời điểm mà các bên đang ngồi đàm phán. Tại thời điểm đấy thì là các ông đã hình dung về cái thiệt hại khi mà có vi phạm xảy ra nó là như thế nào, đúng không? Nếu mà các bên mà hình dung là nó vi phạm xảy ra thì nó là khoảng 9 tỷ, 10 tỷ, ok, nếu mà như vậy thì bây giờ ấn định luôn là thiệt hại thì bồi thường là 8 tỷ, bồi thường là 9 tỷ, bồi thường là 10 tỷ. Và như vậy nó là genuine, chứ không phải là so sánh cái con số mà 9 tỷ, 10 tỷ đấy với cái thiệt hại thực tế sau khi mà thiệt hại đã xảy ra rồi. Tòa bảo là ok, bây giờ xảy ra rồi và cái thiệt hại thực tế nó là 5 tỷ mà các ông lại ấn định là 10 tỷ, nên là cái đấy nó không phải genuine, nên là bác đi. Thì mình hiểu rằng là cái đấy không phải là cái cách tòa nhìn nhận. Tòa nhìn nhận là so cái con số ở trong hợp đồng với cái estimate mà các bên có một cách trung thực và thiện chí tại thời điểm trước khi ký hợp đồng, so sánh hai cái đấy để xem là nó có được enforce hay không, chứ không phải là so cái con số trong hợp đồng với cái giá trị thực tế. Thế nên là khi mà xảy ra vi phạm rồi mà muốn đòi LD thì sẽ không phải đi chứng minh thiệt hại thực tế để mà so sánh nữa, mà là lúc đấy là nếu mà cái bên mà muốn bác cái LD đấy thì phải chứng minh rằng là cái con số trong hợp đồng nó không phải là cái genuine estimate, mà thực ra là nó mang mục đích phạt, mục đích của penalty, thì lúc đấy là tòa mới bác nó đi. Không biết là đã trả lời đúng cái câu hỏi của bạn này chưa? Em cũng hiểu cái giải thích của anh, và đúng là em cũng có observation nữa là đúng là tòa common law người ta hoàn toàn có thể là không enforce cái điều khoản LD đấy nếu mà không phải là một cái genuine pre-estimation of loss. Em cũng hiểu việc tương tự như vậy. Em chuyển sang một câu hỏi khác của bạn đề cập nhiều hơn đến cái cách illegality một chút, nhưng mà trong hợp đồng về thiết kế nội thất có điều khoản về việc hối lộ và hoặc hứa hẹn của với các bên hoặc bên thứ ba nhằm ưu tiên ký hợp đồng thỏa thuận với bên còn lại, hoặc có được một lợi ích nào đó nếu có hành vi hối lộ thì phạt bên gây ra thiệt hại 20 triệu ở Việt Nam, giá trị hợp đồng thì 12 triệu, thì có hợp lý hay không ạ? Tức là bạn đã coi đây là một cái thỏa thuận về phạt vi phạm rồi, đúng không? Từ fact cũng hiểu như thế. Và vì vậy nên là thỏa thuận phạt vi phạm thì là nó sẽ mặc nhiên nó đi theo cái quy định về phạt vi phạm trong luật thương mại, và nó không được vượt quá 8% phần giá trị bị vi phạm. Thế chứ còn nếu mà giá trị là 12 triệu mà phạt 20 triệu thì mình nghĩ rằng là nó sẽ vượt quá cái giá trị bị vi phạm, thì là mình nghĩ khả năng cao là tòa sẽ không công nhận cái đấy. Nếu mà đi theo cái hướng rằng là cái này là cái chuyện rất là quan trọng, rất là nghiêm trọng, rất là nhạy cảm, vi phạm cái hối lộ đấy là gây cho tôi thiệt hại kinh khủng, thiệt hại cả hàng trăm hàng nghìn tỷ, nên là tôi sẽ chứng minh và tôi đòi ông là 100 tỷ. Chứ còn nếu mà bây giờ mà bảo rằng là giá trị mà 12 triệu mà đòi 100 triệu thì mình nghĩ là nếu mà đi theo cái chế tài phạt thì là khả năng cao là nó sẽ bị vướng với quy định 8% giá trị vi phạm. Rất clear. Thank you anh. Như vậy là mình đã vừa đi qua hết các cái câu hỏi của mọi người đưa lên cái mục chat box này. Thì không biết là mọi người có thêm câu hỏi gì không, thì mọi người có thể copy vào phần chat, hoặc nếu không là mọi người cũng có thể nói, không sao cả. Thì trước hết là rất cảm ơn anh Trung và bài trình bày này rất là rõ ràng về cái bức tranh, em nghĩ là rõ hơn về cái cách tiếp cận của cái tòa án Việt Nam đối với cả điều khoản LD trong các hợp đồng thương mại. Tại vì từ trước đến nay thì cái observation của em đối với cả khía cạnh luật sư hành nghề chẳng hạn, thì thường khi mà tư vấn cho khách hàng sẽ nói rằng là cái việc mà cái điều khoản LD này có được enforce ở Việt Nam hay không thường vẫn để unclear. Từ trước đến nay anh em vẫn là thường là có một cái xu hướng chung là nói như thế, tại vì luật Việt Nam là unclear. Nhưng mà rõ ràng là đối với cả những kết quả từ cái việc là anh phân tích 3 cái bản án ngày hôm nay, cũng giống như những cái observation,
thì cũng có thể là từ nay các luật sư khi mà tư vấn cho khách hàng cũng phải cân nhắc hơn một chút xem là thực sự là unclear hay là tòa án của Việt Nam người ta có cái xu hướng trong cái việc rằng là take một cái cách tiếp cận nó thận trọng hơn với cả điều khoản LD này, và cả với tòa án cũng như là cũng có thể là với cả trọng tài, đúng không ạ? Mặc dù như chúng ta đều không biết, cũng có một cái comment ở trên này, có một chị nói rằng là trong trường hợp mà xử ở trọng tài thì trọng tài phải tuân theo pháp luật Việt Nam, thì rõ ràng là nếu mà hội đồng trọng tài người ta cũng có một cái view như vậy thì là có khả năng cao rằng là người ta cũng sẽ không enforce cái điều khoản LD này. Thì chắc cũng không có câu hỏi nào thêm. Thì thực ra là có thêm một câu hỏi ở đây các bạn. Bạn Hoàng, bạn đưa ra một cái nhận định. Em nghĩ câu chuyện ở đây là pháp luật không cho phép các bên loại trừ chế định bồi thường thiệt hại thực tế, chốt chặn để bảo vệ các bên trong quan hệ hợp đồng, nên dù các bên thỏa thuận thế nào thì bồi thường thiệt hại ấn định cũng không được công nhận. Việc công nhận LD dù tốt sẽ có thể dẫn đến hệ quả là các bên lợi dụng LD để thu lợi không chính đáng. Mục tiêu tham gia hợp đồng không phải để thực hiện hợp đồng mà chờ bên kia phạt vi phạm để hưởng LD. Trừ khi pháp luật thay đổi và cho phép loại trừ chế định bồi thường thiệt hại thực tế và sử dụng LD trên cơ sở tôn trọng thỏa thuận của các bên. Đây có thể xem là xung đột giữa nguyên tắc tự do thỏa thuận và chính sách pháp luật điều chỉnh quan hệ dân sự. Bình luận, observation rất là strong về lý do tại sao LD không nên được thực hiện. Đấy, câu hỏi chỉ có thế là bạn chỉ có một cái observation thế thôi, không biết anh có bình luận gì thêm về là ngoài việc pháp luật không cho phép áp dụng LD khi bởi vì là muốn các bên phải theo bồi thường thiệt hại thực tế, thì ngoài cái quy định này thì các bên về vấn đề là thỏa thuận về thời hiệu khởi kiện ấy, nó cũng khá là tranh luận là các bên có được thỏa thuận về thời hiệu khởi kiện hay không, hay là cái việc khi mà các bên không thống nhất là thỏa thuận khi mà có sự kiện thay đổi, nhưng mà tòa án vẫn có quyền sửa đổi hợp đồng các bên, thì cái vấn đề ở đây là vấn đề pháp luật hay là tòa án muốn bảo vệ các bên trên nguyên tắc là công bằng. Do đó thì từ chối cái việc thỏa thuận hay là từ chối cái ý chí của các bên trong quan hệ hợp đồng để nhằm hướng đến cái sự ổn định của quan hệ dân sự. Quan điểm của em là như thế. Ok, anh ghi nhận cái quan điểm của em và cũng khá là thú vị. Chỉ có là anh em ta vẫn còn 2 buổi nữa, đúng không? Một buổi sau thì sẽ nhìn nhận nghiên cứu xem là thực tế là pháp luật Việt Nam quy định như thế nào, đánh giá lại cái hợp lý và chưa hợp lý của cái quyết định của tòa án, và một cái buổi cuối cùng thì là nhìn nhận kết hợp với cả cái phân tích góc nhìn chính sách như em nói, đúng không? Từ gọi là kết hợp về đầu tư thương mại, tự do hợp đồng, hay là về gọi là law and economics, tất cả để xem là ok, thế thì nó nên như thế nào, mình mong muốn nó như thế nào, đâu là cái chính sách mà ủng hộ nó hay là không ủng hộ nó. Bởi vì là anh nghĩ là nó không đơn giản như là em nói, bởi vì khi mà hàng mấy trăm năm nay tất cả các nước ở trên thế giới, không phải là tất cả, nói như thế thì anh nghĩ là không đúng, ít nhất là các cái nước common law như anh biết, hoặc là một số khá những nước mà theo civil law thì họ vẫn áp dụng, trong thương mại quốc tế cũng áp dụng. Mình nghĩ là nó cũng không phải là có cái điều gì đấy gọi là sai trái như thế cả. Thế còn nếu mà nó, đương nhiên là mỗi một cái chế định thì nó sẽ có một cái vấn đề phát sinh của nó, cũng như là cái khả năng là bị các bên lợi dụng. Nhưng mà bất kỳ một cái chế định nào đều như vậy thì không có nghĩa là có khả năng là bị lợi dụng thì sẽ cấm nó đi. Tất cả những vấn đề đấy thì anh nghĩ là anh em mình sẽ bàn bạc sâu hơn ở cái buổi thứ 3, nhìn nhận từ góc độ chính sách và đầu tư thương mại kinh tế. Thì là anh nghĩ là để cái chủ đề đấy rất là hay, rất là quan trọng cho cái buổi thứ 3 của anh em mình. Em cảm ơn anh. Có một bạn đưa comment về cái bình luận của bạn Hoàng thôi, thì mọi người có thể theo dõi phần chat. Chắc là cũng hết câu hỏi rồi. Thì thực sự là rất cảm ơn anh buổi hôm nay, cái góc nhìn rất là mới về cái view của tòa án Việt Nam, và rất mong là sắp tới là có thể bố trí được 2 cái buổi tiếp theo như anh giới thiệu, để mình có một cái nhìn tổng quát hơn về cái chế định này và về cái cách phát triển trong cái thời gian tới, để xem nó sẽ như thế nào.
Thì nếu mà Cảm ơn Hiếu. Và trước khi mà mình kết thúc thì mình vẫn nghĩ là nên lưu ý với tất cả các bạn tham dự buổi hôm nay, dù là nhìn từ góc độ hành nghề hay là góc độ học thuật nghiên cứu, thì chúng ta vẫn biết rằng là đấy, cái quan điểm mà chúng ta nhận định là áp dụng cho những cái bản án cụ thể mà chúng ta phân tích, chứ mình không muốn đưa ra một cái nhận định quá rộng hay là quá chủ quan, nói rằng là tòa án Việt Nam không công nhận cái này, không công nhận cái kia, hoặc là tòa án Việt Nam từ nay là tòa án Việt Nam sẽ thế này sẽ thế kia, thì mình nghĩ rằng là nó rộng và nó chủ quan quá. Ở đây là chúng ta là phân tích mang tính chất là học thuật dựa trên 3 cái bản án, 3 cái vụ việc, và thậm chí là 3 cái bản án, 3 vụ việc đấy là cái thông tin nó vẫn đang bị giới hạn. Chính vì thế nên là mình nghĩ là sẽ không có đầy đủ cơ sở để đưa ra một cái kết luận hay một cái nhận định mang tính tổng quát là tòa án Việt Nam sẽ thế này sẽ thế kia về cái chế định này. Thì mình nghĩ là nên làm rõ như vậy. Comment cuối cùng đấy, bài tập về nhà dành cho anh ạ. Comment bạn nói rằng em hy vọng buổi sau có thể được tiếp cận với các so sánh pháp luật cụ thể với các quốc gia về LD, thậm chí cả về penalty. Vấn đề vai trò của cơ quan giải quyết tranh chấp với việc viết lại thỏa thuận linh hoạt áp dụng LD. Anh cảm ơn các anh chị nhiều và buổi chia sẻ thực sự rất hay. Bài tập về nhà của anh là làm so sánh ạ. Ok, cảm ơn em. Cảm ơn anh Trung nhiều, cảm ơn tất cả mọi người, hơn 100 bạn, bây giờ còn 96 bạn đã tham gia cái buổi giao lưu chia sẻ của anh Trung ngày hôm nay. Appreciate mọi người đã dành thời gian sáng thứ Bảy để đến đây chia sẻ, và rất là hy vọng là được gặp lại mọi người trong 2 cái buổi sắp tới cùng với chủ đề này của anh Trung. Cụ thể lịch của 2 buổi sắp tới như nào thì sẽ được anh Hợp chia sẻ ở trên Facebook Vietnamese Law Student Chat Room, mọi người có thể follow cái Facebook đấy. Và cũng sẽ được share lại trong rất nhiều diễn đàn, thì là mình nghĩ rằng là thông tin sẽ đến được mọi người thôi, sẽ thông tin lại mọi người trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn anh Trung, cảm ơn mọi người, chúc anh Trung và mọi người một cuối tuần vui vẻ.